Đây là thành phố lớn thứ 3 sau Thượng Hải và Bắc Kinh của Trung Quốc. Am In Quảng Châu, khu nhà giàu tại Quảng Châu, Trung Quốc. Phố xinh gái ở đây thì nhiều lắm. Linh đi đường thôi đã gọi là choáng ngợp với các bạn nữ ở đây rồi. Wow, xinh thật, công nhận. Góc nào cũng có người đẹp luôn. Ui, bạn nữ. Toàn những nàng thơ, toàn những nàng thơ của Trung Quốc thôi. Không biết là mặt có xinh không nhưng mà tạm thời là dáng là xinh rồi đấy. Cũng là mẫu của khác. Phía trước mặt quý vị khán giả đây chính là khu Tô Giới Sa Diện. Ở Quảng Châu có một nơi gọi là Tô Giới Sa Diện hay còn gọi là Nhượng Địa Quảng Châu. Nơi này thì được người Pháp xây dựng vào những năm 1960, đó là thời điểm mà kết thúc chiến tranh Nha Phiến lần thứ 2 và được trao trả lại cho Trung Quốc là sau Thế chiến 2 năm 1946. Ở nơi này thì do Pháp quản lý và xây dựng nên những cái công trình với lối kiến trúc phương Tây. Ở cái thời điểm này thì là cái khu phố này, cái con đường này hiện tại đang thu hút rất là nhiều những cái người khách du lịch hoặc là những người du khách địa phương của Trung Quốc. Họ đến đây hàng ngày vào mỗi buổi chiều bởi vì khung cảnh xung quanh đây rất là đẹp, cũng như là những ngôi nhà, những kiến trúc, những tòa nhà rất là bắt mắt. Và cả một cái khu phố này nằm trên dòng sông Châu Giang. Và bây giờ đây Linh sẽ đưa mọi người đến thăm hòn đảo Sa Diện hay gọi là Tô Giới Quảng Châu. Mời quý vị khán giả cùng di chuyển theo Linh. Vâng, thưa quý vị, nằm bên cạnh một con đường lớn để dẫn lên cầu. Ở phía xa xa ngoài kia là dòng sông Châu Giang. Và đây cũng là một cái nhánh của cái dòng sông này. Linh đang đi trên một cái cây cầu nhỏ, một cây cầu đá để dẫn vào khu Tô Giới Sa Diện. Đó, phía trước mặt quý vị khán giả đây chính là khu Tô Giới Sa Diện, một khu vực thu hút rất là nhiều những cái người trẻ của Trung Quốc, những người trẻ từ khắp mọi nơi hoặc những người địa phương họ đến đây để chụp ảnh mỗi ngày. Khu phố này không phải là quá là nổi tiếng với những người khách du lịch giống như mình ở Việt Nam đâu. Mà hôm trước thì Linh có qua đây và quay một tập liên quan đến cụ Phạm Hồng Thái. Vậy nên khi tìm hiểu Linh đến đây, Linh mới biết rằng là hóa ra ở đây là một cái nơi rất là đẹp như vậy. Đó, vậy nên ngày hôm nay Linh đã quay trở lại đây để có thể quay kỹ hơn, chi tiết hơn về cả cái con khu phố này cho quý vị khán giả cùng xem. Gọi là Tô Giới bởi vì đây là một khu vực do nước ngoài kiểm soát về hành chính nhưng vẫn thuộc chủ quyền của Trung Quốc. Đây là một khái niệm khác với thuộc địa. Và người Pháp thì đã xây dựng nhiều công trình kiến trúc châu Âu biến nơi đây thành một cái khu phố Tây rất là sang trọng. Cái khu phố này thì sau Thế chiến 2 đã được người Pháp trả lại Tô Giới cho Trung Quốc vào năm 1946 theo xu hướng là chấm dứt chế độ ngoại giao bất bình đẳng. Và Anh với Pháp ấy, thì ngày xưa từng có Tô Giới ở nhiều thành phố của Trung Quốc như là Thượng Hải này, hay là Thiên Tân, hay là Hán Khẩu. Và Quảng Châu thì cũng là một trong những thành phố cảng quan trọng nên trở thành một cái điểm tranh chấp giữa các nước đế quốc với nhau. Đó. Hiện nay thì cả cái khu này người ta còn gọi là đảo Sa Diện ấy, là một di tích lịch sử với nhiều công trình mang cái hơi hướng cổ xưa, những cái công trình mang kiến trúc của Tây Âu và thu hút rất là nhiều người đến. Thì bây giờ Linh đang bước dần vào phía bên trong này. Đó, đây là những cái tòa nhà mà chỉ cần nhìn thoáng qua thôi thì có lẽ là quý vị khán giả cũng sẽ thấy rằng là nó không phải là kiến trúc của Trung Quốc, đúng không ạ? Và đây là một cái con đường bằng đá này. Đấy. Ở ngoài này thì còn có cả những người làm công tác an ninh, bảo vệ thì họ cũng ngồi loanh quanh ở đây luôn để có thể là gọi là giữ gìn cái trật tự an ninh ở trong cái khu phố này. Và xung quanh này thì cũng có rất là nhiều những cái khách sạn sang trọng của thành phố Quảng Châu nằm tại đây, cũng như là có nhiều lãnh sự quán của nước ngoài. Đó, mới nói là có nhiều bạn thanh niên thì đây các bạn có thể xem là có rất là nhiều những bạn gái xinh đẹp họ đến đây để chụp hình vào mỗi buổi chiều. Hôm trước thì Linh đã có dịp đã có quay một đoạn ngắn về cái khu phố này rồi trong tập quay về mộ cụ Phạm Hồng Thái. Bởi vì khách sạn Victory, nơi mà cụ Phạm Hồng Thái ám sát toàn quyền Đông Dương, Martin Maglin, chính là nằm trên cái khu phố này. Xinh gái chưa? Với rất là nhiều những công trình mà
mang cái tính biểu tượng kiến trúc của Tây Âu. Đó, mình không biết là những cái công trình này thì là gì nữa. Hôm trước Linh đến vào một cái thời điểm mà có cực kỳ nhiều những bạn nữ xinh xắn của Trung Quốc người ta đến đây để người ta chụp hình. Còn hôm nay thì có lẽ là mình đến hơi sớm cho nên là chưa gặp nhiều những các bạn. Có lẽ lát nữa Linh ở lại lâu hơn, nán lại lâu hơn thì biết đâu là cứ càng về chiều, càng buổi tối thì lại càng có nhiều người đến đây. Đúng là kiến trúc của Tây Âu nó luôn là một cái thứ gì đó thực sự là tinh tế, tỉ mỉ và mang đậm một cái màu sắc nó thu hút mọi ánh nhìn. Đây, ở đây thì người ta trồng những cái khóm hoa màu đỏ này này. Ở trên kia thì mình thấy còn nhiều hoa hơn nữa. Lát nữa mình sẽ bước dần dần đến đó và quay cho quý vị khán giả xem. Có rất là nhiều những cái góc chụp hình nó nho nhỏ thôi nhưng mà nó rất là thu hút. Đó. Ở trong khu này thì được bảo vệ nghiêm ngặt, vậy nên là tạm thời là chưa thấy những cái xe kiểu như là xe bán hàng hoa quả hay là gì này kia. Tại vì bình thường là ở những cái con phố đi bộ của Trung Quốc thì sẽ có rất là nhiều những cái cửa hàng, những cái kiểu quán ăn vặt như vậy, quán ăn vỉa hè, những cái xe bán hàng ăn vỉa hè. Trong này là một tòa nhà và bây giờ họ thuê để làm cà phê đó, cà phê Flower. Và đang chụp mẫu này. Đó. Chụp trong này thì chắc là sẽ rất là đẹp đây. Ở đây có nhiều cây to ấy, thưa quý vị. Đó, những cái cây thân rất là to. Nó dợp cái bóng mát lên hình tỏa hết cả cái con đường này. Vậy nên là dù trời nắng nhưng mà ở đây nó vẫn rất là mát mẻ. Các bạn này không biết là mặt có xinh không nhưng mà tạm thời là dáng là xinh rồi đấy. Có lẽ là cũng sẽ rất là xinh xắn đây. Này thì chắc là người ta bán quần áo. Đó, người ta sẽ bán quần áo, cầm những cái chiếc máy bán hàng để livestream bán hàng ngay tại cái địa điểm này. Mình thấy các bạn Trung Quốc là người ta hay bán hàng kiểu này nhiều lắm. Không chỉ là chỗ này đâu. Các loài hoa ở đây cũng rất là sặc sỡ và có nhiều màu sắc ấy, cho nên là nó không bị một màu, trông rất là đẹp. Đây này, hai bạn này thì đem cả mấy cái áo ra đây cũng livestream này. Đó. Đấy. Mẫu xinh quá. Đây là những khóm hoa rất là đẹp. Hoa này đủ kiểu luôn. Hay như là bên này đó. Toàn những nàng thơ của Trung Quốc thôi. Xinh nha. Hơi xa một chút. Hình như bạn ấy cũng đang bán hàng hay là làm gì đó. Bán váy. Bán váy, mặc váy, bán váy luôn. Đang livestream về chiếc váy của bạn ấy. Đẹp quá. Còn bên này là bán gì? Đấy. Có khi là mình phải nghiên cứu là đây là nước hoa mọi người, nước hoa. Có khi là mình cũng phải nghiên cứu là cách bán hàng của mấy bạn Trung Quốc này. Xong rồi thì là trong lúc không đi quay thì cũng phải bán hàng cái gì đó để kiếm thêm tiền mới được rồi. Các bạn này làm hay quá. Nhiều mẫu xinh quá. Ở đây là một cái khu phố mà cũng được rất là nhiều những cô dâu chú rể người ta gọi là đến chụp hình cưới. Như hôm trước Linh đến thì Linh thấy mấy cặp đôi cơ. Hôm nay thì chưa thấy đôi nào. Lúc nãy ở ngoài đường thấy một đôi. Đó, nó còn có nhiều những anh gọi là ngóc ngách nữa cơ. Trên này nữa. Đẹp quá mọi người ạ. Trong khu này có một cái ngôi trường học của các em học sinh cấp 1. Đó, cảnh sát ở đây người ta khi mà đến giờ đón con ấy là họ chặn hết những cái lối vào và phải từng phụ huynh đến đón thì mới được cái này. Đấy. Và ở đây người ta cầm cái cây gậy. Chỗ này đẹp quá. Thật sự là trong khu tô giới này đẹp quá mọi người ơi.
Đúng là kiến trúc của châu Âu, rất là bắt mắt, đẹp thật đấy. Khi mà đến thành phố Quảng Châu này, đây là thành phố lớn thứ 3 sau Thượng Hải và Bắc Kinh của Trung Quốc. Vậy nên là mình sẽ dễ dàng gặp rất là nhiều những gọi là mấy nùy mỹ nữ của Trung Quốc. Họ đang sinh sống tại thành phố này. Mình đi đến đâu cũng gặp, gọi là gặp gái xinh luôn. Trước đây quay ở Quảng Tây thì hơi bị hiếm. Nhưng mà khi mà đến đây thì thôi rồi luôn đấy. Hôm nọ vào cái chợ Bạch Mã và chợ Sa Hồ, chợ buôn về thời trang ấy, thì thôi rồi luôn. Toàn là các bạn nữ xinh xắn thôi, làm chủ, những chủ cửa hàng. Đấy, ở trên này thì có những cái câu chuyện mà liên quan, có lẽ là liên quan đến khu phố này này. Không thể đọc được một chút nào luôn. Được rồi, quý vị khán giả chờ Linh một chút. Linh sẽ dùng cái phiên dịch ấy để mà có thể dịch những cái dòng chữ này và chia sẻ đến quý vị khán giả. Trong thời kỳ Đại Cách mạng, tuyến đường sắt khu vực Quảng Châu và 3 tuyến đường sắt, cụ thể là tuyến đường sắt Việt-Hàn, đoạn Quảng Châu đến Bình Thạnh, tuyến đường sắt Quảng Tam, Quảng Châu đến Tam Thủy và tuyến đường sắt Quảng Cửu, Quảng Châu đến Cửu Long đều lấy Quảng Châu làm trung tâm, kết nối với sông Tây Giang ở phía Tây, Đồng bằng Trung Bộ ở phía Bắc, sông Đông Giang ở phía Đông và Hồng Kông và Cửu Long ở phía Nam. Chúng là những trung tâm thương mại, quân sự ở vùng lĩnh Nam. Vào thời điểm đó có hơn 4.000 công nhân làm việc trên 3 tuyến đường sắt, bao gồm 1.000 công nhân trên tuyến đường sắt Quảng Châu, Sán Đầu. Họ chịu trách nhiệm về các nhiệm vụ vận chuyển quân sự quan trọng và đóng vai trò nổi bật trong số những công nhân công nghiệp ở Quảng Châu. Cái này là giới thiệu về cái tuyến đường sắt. Còn này chắc là một cái phong trào gì rồi đây này. Đó, cái này thì chắc là một cái phong trào đấu tranh nào đó. Nó vẫn nói về cái liên quan đến đường sắt thôi. Có lẽ đây là một cái gì đấy nó mang tính quảng cáo về cái tuyến đường sắt này nhiều hơn. Còn bên này thì sao? Bên này thì chắc cũng thế thôi thưa quý vị. Bây giờ thì Linh sẽ tiếp tục hướng lên cái góc trên này. Ở đây có một cái biểu tượng là cô giáo xong rồi dẫn theo các em học sinh này. Ui đẹp quá. Đây là hoa gì nhỉ? Tóm lại là rất là đẹp. Cả một cái khu như vậy cực kỳ bắt mắt luôn. Ngồi đâu cũng có thể chụp được những bức hình đẹp luôn. Mình sẽ bước hết con đường luôn. Bước hết con đường này luôn. Tại vì thời điểm này là bắt đầu kiểu buổi chiều tối ấy, chiều tà ấy, vậy nên là khi mặt trời xuống dần và cũng chiếu qua những hàng cây ấy, vậy nên là trông lại càng ấn tượng nữa. Đó. Mẫu xinh quá. Đó, hai bạn mẫu này xinh ghê. Xinh ghê. Các cụ già, các bà, các cô cũng đến chụp hình khá nhiều đây. Ở trong này lại livestream bán hàng này, lại livestream bán đồ quần áo này, đó. Toàn là mẫu đến livestream ở ngoài trời như vậy thôi. Dần dần đông người hơn rồi. Linh nghĩ rằng là khoảng tầm 1 tiếng nữa thì ở đây chắc đông nghịt người, mà có lẽ là vào buổi tối còn đông nữa. Trời ơi, nhiều góc đẹp quá. Hay như là góc này đây. Góc này Linh thấy đang có cái bạn nữ đấy xinh quá. Trông rất là kiểu sang chảnh ấy. Lại cũng là bán quần áo. Trời ạ. Mẫu bán quần áo luôn. Đó. Ở đây người ta vẫn cho một cái con đường để những chiếc xe đi, chứ không còn nó tùy đoạn. Có đoạn thì nó cấm, có đoạn thì không. Đây rất là gần với khu sông Châu Giang. Có phải đây là cả một cái hình ảnh về khu Tô Giới không nhỉ? Có lẽ là như vậy rồi.
Bởi vì bên cạnh Linh thấy những cái chiếc thuyền ấy thì đây chính là dòng sông Châu Giang. Còn đây đúng rồi. Đây là bản đồ hướng dẫn tham quan đảo giải trí Simon này. Đó, đúng rồi. Đây, bao quanh đây nó sẽ là cái dòng sông. Đây là một cái khu đất nhỏ, có thể coi là một cái hòn đảo nho nhỏ ở trên dòng sông luôn. Trời ơi, trong này nhà thì chắc là của phải là đại gia lắm ấy chứ. Đây này. Nhà mà trong này thì cỡ gọi là rất nhiều tiền luôn đấy. Hoặc là đây là những người liên quan đến lãnh sự quán của các nước. Tại vì khi mà Linh đọc giới thiệu về cái khu Tô Giới này thì trên báo có giới thiệu rằng là khu này thì chủ yếu là được đặt làm lãnh sự quán của nhiều nước và gồm rất là nhiều, một vài những cái ngân hàng chẳng hạn. Khung cảnh ở đây gọi là quá là đẹp luôn. Mặc dù đây là cái khu phố nhân tạo đấy, gọi là đảo nhân tạo luôn đấy. Wow, mãi mới thấy một cái tiệm tạp hóa nho nhỏ ở trong khu này. Linh nghĩ rằng là khi mà mình bước đến ngoài kia là hết đường. Đó, cho nên là mình sẽ bước vòng sang bên này và quay đầu lại. Ôi, nó còn có cả những gọi là bên ngóc ngách của hai bên đường như vậy nữa, thưa quý vị, là như vậy. Ở trên kia mới là cái khu vực trung tâm mà tập trung nhiều người hơn, tập trung nhiều bạn trẻ hơn. Bởi vì trên kia thì những cái góc nhìn nó cũng sẽ đẹp hơn. Linh đang tưởng tượng là không biết là buổi tối đây mà sáng đèn lên thì trông sẽ như thế nào. Trông chắc cũng sẽ rất là lấp lánh. Camera này. Đây chắc là tòa nhà của một cơ quan, một cái lãnh sự quán nào đó. Mình thấy có cả cảnh sát đang đứng canh ở ngoài. Đó. Wow. Bạn này bán quần áo cũng là mẫu của khác, xinh quá này. Đó. Cũng là mẫu. Wow, tạo dáng các thứ rất là chuyên nghiệp luôn. Đấy, bán hàng là phải thế nhờ, bán hàng phải thế. Đấy, bạn ấy thì gọi là tạo dáng, còn một bạn thì sẽ giới thiệu mô tả về trang phục bạn ấy mặc. Đó, rất là xinh xắn, chuyên nghiệp. Và còn có rất là nhiều những bạn như vậy nữa. Chúng ta sẽ cùng nhau bước ra hướng ở bên ngoài tiếp. Bên này có một bạn mặc đồ kiểu nữ sinh Nhật Bản, rất là xinh. Càng lúc thì càng con phố này càng đông hơn rồi. Và ngoài những cái người mà bạn gái chụp ảnh thì còn có những người mà nhiếp ảnh nữa. Đó, thỉnh thoảng thì mình sẽ thấy một vài những anh chàng cầm cái máy ảnh dài dài, xong rồi thì là thấy bạn nữ nào xinh xinh là vào gạ chụp ảnh. Lại bán quần áo. Có cảnh vệ đi bước đều bước này. Phố xinh gái ở đây thì nhiều lắm. Linh đi đường thôi đã gọi là choáng ngợp với các bạn nữ ở đây rồi. Đó, xinh chưa? Ui, có cái bạn nữ này chụp hình đẹp quá này. Chưa cần nhìn mặt đã biết đẹp rồi, nhìn dáng là biết đẹp rồi. Ui, xinh chưa? Wow, xinh thật đấy. Bạn này đúng là mẫu luôn. Mẫu này đẹp quá. Wow, xinh thật, công nhận. Đẹp. Bạn ấy ngại khi mà thấy mình quay. Bây giờ thì Linh sẽ bước ra cái hướng đường bên ngoài, cái nơi mà lúc nãy Linh bắt đầu đi vào ấy,
Tuy nhiên là mình mới chỉ ở cái chỗ đầu đầu đó thôi. Còn bây giờ thì Linh ra ngoài và Linh sẽ đi dọc theo con đường để cho quý vị khán giả xem là thứ nhất là xem những kiến trúc, thứ hai là xem những bạn nữ, những bạn nam xinh đẹp, đẹp trai của khu vực này. Họ đang đến đây để chụp hình. Có lẽ là cũng khá là đông đấy, bởi vì ở bên ngoài kia đang có rất là nhiều những ánh nắng đẹp len lỏi qua hàng cây ấy. Đẹp lắm. Đấy, đâu chỉ có các bạn nữ là chụp đâu, có cả nam nữa này. Đó, góc nào thì cũng có người, góc nào cũng có người đẹp luôn. Bên kia là mẫu. Thực ra là chắc cũng là những cái người các bạn thôi, chứ không phải là mẫu chuyên nghiệp hay gì đâu. Chẳng qua là họ ăn mặc đẹp và họ cũng đến đây chụp hình. Ui, xinh thật đấy. Linh đang thấy một bạn cứ như là búp bê luôn. Đó. Đúng là như búp bê luôn đấy. Ăn mặc kiểu anime Nhật Bản, xong rồi thì là trang điểm cũng như vậy. Trông cứ như là búp bê ấy, đẹp lắm. Mình sẽ bước ra cái hướng trên này. Hướng trên này là sẽ gần với bờ sông của Châu Giang, sông Châu Giang. Đấy, ở ngay đây thôi thì cũng có một vài người đến chụp hình này. Đó. Đây là livestream để bán tai nghe. Và đây một cái công trình biểu tượng của trên dòng sông Châu Giang đây. Không biết là công trình đó thì là công trình tên là gì nữa. Khi mà mình đi qua trên cầu đấy thì đã có lần mình nhìn thấy rồi, nhưng mà không biết là đấy là công trình về cái gì. Đó, thưa quý vị, bạn nữ mặc áo màu xanh kia đang quay giới thiệu tai nghe. Đây, xem nào, xem bạn ấy sẽ tạo dáng như thế nào. Đây là những cái nhóm nhỏ làm việc thôi nhé, nhưng mà người ta có là làm trông rất là chuyên nghiệp. Đó, cứ như là một công ty truyền thông lớn ấy. Linh đã bước ra cái hướng ở bên ngoài đường tiếp rồi, và mình sẽ di chuyển đến một cái con phố khác, một cái khu khác, để xem cái khu đó thì có gì đặc biệt hơn cái khu này không. Đó. Ui, bạn nữ. Mọi người ăn mặc rất là đẹp đúng không? Vì dù sao thì đây cũng có thể coi là kinh đô thời trang mà. Hàng Quảng Châu, kinh đô thời trang Quảng Châu. Cũng như là tập hôm nọ thì Linh có quay về chợ Bạch Mã và chợ Sa Hồ đấy. Đó, hai cái khu chợ rất là nổi tiếng về thời trang tại Quảng Châu. Đây có lẽ là một nhà hàng này. Đẹp lắm. Kia dòng chữ trắng trắng kìa. Đó, I'm in Quảng Châu. Tôi ở Quảng Châu. Những con đường của Trung Quốc thực sự là quá là tuyệt vời. Khu này có thể coi là khu nhà giàu đấy mọi người ạ. Khu nhà giàu tại Quảng Châu, Trung Quốc. Những ngôi nhà có thiết kế rất là đẹp nhỉ. Trông kìa, đúng là quá là ấn tượng. Bank of China này. Đó, trong khu này thì có một cái ngân hàng. Đấy, nhìn hàng cây kìa mọi người ơi. Hãy nhìn hàng cây đi. Đẹp quá đi mất mà nó chưa lên đèn. Nó chưa lên đèn. Hàng cây bên đường đẹp thôi rồi luôn. Cả một khu phố này thì còn rất là rộng luôn. Ở đây Linh còn không biết đây là công trình gì cơ. Không biết là cà phê hay là gì. Không thấy mở cửa. À, có lẽ đây là nhà thờ. Đúng rồi, đây là nhà thờ Quảng Châu. Nhà thờ Quảng Châu. Ở bên này có bán một số những cái đồ lưu niệm này. Đó, như là túi hay là những cái bức hình, bức tranh về nhân vật Na Tra, một bộ phim rất là nổi tiếng, một bộ phim hoạt hình nổi tiếng của Trung Quốc, và hiện tại thì đang nắm giữ cái vị trí top 1 doanh thu toàn cầu luôn, chứ không phải là chỉ riêng Trung Quốc. Thấy nhiều bạn, đúng là nhiều nhóm bán đồ thời trang ra livestream thật đấy. À, cái nhóm này chính là cái nhóm lúc nãy mà Linh quay ở trên kia. Bây giờ các bạn ấy đã bước xuống dưới này rồi. Đó là gái xinh. Vâng, thưa quý vị,
Vừa rồi thì Linh đã dẫn mọi người đến với khu Tô Giới Sa Diện, một khu vực mà do Pháp xây dựng vào những năm 1960 rồi. Chúng ta đã nhìn thấy những hình ảnh của những cái tòa nhà rất là đẹp mắt, những cái kiến trúc của Tây Âu, cũng như là được nhìn thấy rất là nhiều những bạn nữ sinh xinh xắn, xinh đẹp của Trung Quốc, hay là xem cách họ livestream bán hàng trong một cái khoảnh khắc nào đó. Đấy, thì bây giờ thì Linh sẽ tiếp tục đi loanh quanh ở Quảng Châu để quay thêm những cái chủ đề khác để chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.